Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình, và cũng đã rất là lâu rồi, 1 tháng rồi mình chưa có làm clip ha, cho nên là hôm nay mình sẽ unboxing một cái gói hàng từ anh Tùng Núi, anh Huỳnh Bá Tùng á. Nó là gì thì chắc là các bạn cũng biết rồi ha. Rồi, ok, tại channel mình sẽ đổi tên cho nên là khỏi intro, mở luôn. Thì đây là Miliput để mốt Rubik, vải cây kéo. Đây cũng là lần đầu tiên mà mình unbox hàng gửi ship code, cho nên là gỡ ra nó không được tốt ha, thông cảm. Phải what the fuck gì đây? Chờ mình chút nhé. Rồi tiếp tục gỡ ra. Đây à. Sắp từ rồi. Đây. Một chai Miliput gì đây, terracotta. Mình thì chưa bao giờ mối Rubik cho nên là mở thử rồi. Tàu khoan 113,4 gram, chắc đủ xài. Đã quá, lâu quá không làm clip. Đây, vật cục thứ nhất màu xanh, cục màu xanh có 2 cục rồi. Cục thứ hai là màu nâu ha. Bla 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 gì đây? Đi cái vấn đề gì vậy? Vái cả tên tiếng Anh. Chị đi. Cái này tính sau. Cái này theo mình biết là nếu mà các bạn trộn hai này lại cứng ngắt luôn. Nè chắc là cắt ra. Rồi, ở đây thì mình coi trên mạng mình thấy có rất là nhiều loại Miliput ha. Nè, nùi luôn. Này hàng của anh. Rồi, xong, cũng xong. Rồi cuối cùng thì mình cũng cảm ơn các bạn đã xem clip. Thì cuối cùng thì các bạn nhớ là subscribe cho mình. Thì hiện tại mình cũng
đã mở một cái shop để order robot. Bạn nào muốn order thì vô Facebook page robot shop để ủng hộ mình nha. Cảm ơn.